Có bao giờ bạn đi vào trong phòng gym và bạn thắc mắc rằng hôm nay trời đẹp thế nhỉ? Được, đẹp thế này đi tập gym một chút cho khỏe cơ nào. Cơ mà tập bao nhiêu set? Bao nhiêu set để cơ có thể phát triển được nhỉ? Nếu như bạn đã từng có những thắc mắc như vậy thì trước video này sẽ giải đáp những thắc mắc đó của bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel về fitness and lifestyle của mình, Life of Q. Tiếp nối những gì mà mình đã chia sẻ trong video trước đó, thì ngày hôm nay trong chiếc video này mình sẽ tiếp tục chia sẻ những kiến thức về chế độ tập luyện mà mình đã tìm hiểu được trong thời gian vừa qua. Trong video trước, mình đã nói về các bài tập aerobic cũng như bài tập anaerobic và các trường phái tập luyện khác nhau. Thì trong chiếc video này, mình sẽ tiếp tục nói về những nguyên lý khác để các bạn có thể tập tành để phát triển cơ bắp của bản thân mình. Mình cũng nhận được khá feedback về cái video trước của mình, đó là video hơi dài và có vẻ hơi giống lecture. Nên là trong cái video này mình sẽ cố gắng làm nó ngắn hơn và cô đọng hơn cho các bạn. Và vì thế nên cái series về các kiến thức cơ bản về fitness này nó sẽ có nhiều video hơn dự kiến ban đầu của mình. Trước khi bắt đầu vào cái content chính của buổi ngày hôm nay thì mình muốn nói qua về cái plan trong video này cũng như video sắp tới của mình. Thì như mình có nói hôm trước với các bạn ấy, thì chế độ tập luyện phát triển cả về sức bền và sức mạnh là hai điều vô cùng quan trọng và nên được áp dụng trong chế độ tập luyện của các bạn. Vậy nên trong video này và video sắp tới của mình sẽ nói cả về cách phát triển cơ bắp cũng như là phát triển sức bền. Mình sẽ bắt đầu trước với việc là nói về cách phát triển cơ bắp. Thì như hôm trước mình có nói với các bạn về các trường phái tập luyện ấy, thì mình cảm thấy rằng trường phái tập luyện tập tạ, có nghĩa là weight training và calisthenics là hai cái trường phái vô cùng phổ biến dùng để tập để phát triển cơ bắp. Tuy nhiên, cái trường phái đầu tiên mà mình vừa kể đến đó là tập tạ là cái trường phái phổ biến hơn cả. Vậy nên trong chiếc video này mình sẽ nói những nguyên tắc cơ bản khi các bạn tập tạ để các bạn có thể tập để phát triển cơ bắp của mình nhé. Ok, thì đây là cái agenda của cái buổi video ngày hôm nay. Thì đầu tiên mình sẽ nói về số set và số rep phù hợp. Và sau đó về phần thứ hai mình sẽ nói về tần suất về số set trong một tuần. Trước khi bắt đầu cái buổi ngày hôm nay ấy, thì mình lại muốn nói một số thuật ngữ mà mình có thể dùng trong buổi ngày hôm nay. Thì thứ nhất chúng ta có từ hypertrophy, có nghĩa là sự to lên của cơ bắp. Thứ hai chúng ta có từ là one repetition maximum, hay viết tắt là one RM. Thì cái này chính là lượng tạ tối đa mà cơ thể các bạn có thể nâng được đúng trong một rep. Được chưa? Và cuối cùng chúng ta có từ là volume, có nghĩa là khối lượng tập luyện. Thì thông thường ấy, cái volume này nó sẽ được xác định là bằng số rep này, số set với lại là khối lượng tạ bạn tập. Thì thông thường cái khối lượng tập này nó sẽ bằng tích của ba số mà mình vừa nói. Ok, và mình muốn nói một chút là cái kiến thức trong cái video này là mình đã tham khảo từ cái nguồn là kênh YouTube của Jeff Depard, cái Fundamental Series của anh ấy ở trên YouTube ấy. Đấy, cũng như là cái Training Pyramid của team 3DMJ. Thì mình sẽ để link đến hai cái nguồn này ở dưới description để các bạn có thể tham khảo thêm nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ vào phần đầu tiên của chương trình ngày hôm nay thôi. Đó sẽ là về số set và số rep. Vậy thế nào được định nghĩa là một set? Thì cái định nghĩa này nó sẽ phụ thuộc vào hai yếu tố. Yếu tố thứ nhất đó chính là khối lượng tạ bạn tập trong cái set đấy. Và yếu tố thứ hai là số rep bạn tập trong cái set đấy. Được chưa? Thì chúng ta sẽ đi vào phần đầu tiên, đó là số rep trong một set đi. Thì ở đây chúng ta cần hiểu cái thuật ngữ là rep inner tank. Thì rep inner tank có nghĩa là gì? Thì để hiểu về cái thuật ngữ này thì mình sẽ lấy một cái ví dụ nhá, để các bạn dễ hình dung đi. Thì bây giờ bạn vào gym, bạn tập bài lưng với bài là kéo xà, lên xà. Đấy, thì giả sử như khả năng của bạn ấy, khi bạn tập hết sức mình ấy, thì bạn nâng lấy cục tạ 5 cân, tức là vừa kéo xà mà để cục tạ bên dưới là 5 cân ấy. Đấy, thì bạn làm được hết sức khả năng của mình là 5 cái. Nhá, 5 cái là hết sức nhá, không thể lên được cái thứ nữa là cái thứ 6 đâu. Được chưa? Đấy, thì nếu như bạn tập một set với 4 rep đi thì chúng ta sẽ có 1 rep inner tank. Nếu chúng ta tập một set mà có 3 rep đi thì chúng ta sẽ có 2 rep inner tank. Đấy, thì tương tự chúng ta sẽ có 4 rep inner tank. Đấy, thông thường ấy thì người ta sẽ khuyên là các bạn nên tập một set rơi vào khoảng là 3 đến 4 rep inner tank. Tiếp theo là về khối lượng tạ. Thì theo như lời khuyên của ACSM là American College of Sport Medicine, để cơ bắp phát triển cả về sức mạnh cũng như là kích cỡ, bạn nên tập với mức tạ nặng tầm 70% của cái mức 1 RM của bản thân mình. Đấy, ví dụ như bạn kéo xà 1 RM đi với mức tạ là 40 kg. Được chưa? Thì để cơ bắp phát triển cả mặt hypertrophy cũng như phát triển về mặt sức mạnh thì bạn cần phải tập đến mức tạ
tập 70% của cái 40 kg, đó chính là 28 kg trở lên. Thì cái việc xác định 1RM của bản thân mình như nào ấy thì mình sẽ hướng dẫn các bạn trong cái video sau này. Đấy, thì các bạn hãy tiếp tục theo dõi channel của mình nhé. Khi bạn áp dụng hai cái yếu tố ở mình vừa kể trên ấy, đó chính là khối lượng tạ và số rep trong một set ấy, thì số set của bạn tập ấy nó sẽ rơi vào khoảng từ 8 đến 12 rep. Thì cái con số này nó cũng nằm trong cái khoảng được cho là magic đối với việc phát triển cơ bắp, đó từ 6 đến 15 rep. Đấy. Thì nếu như bạn tập quá 15 rep có nghĩa là bạn đang tập với mức tạ nhẹ, đúng không? Thì khi đó thì cơ bắp bạn sẽ không được tối ưu cho việc phát triển. Tuy nhiên là bạn có thể dùng những bài tập với tạ nhẹ tập để khởi động nhóm cơ của mình lên. Còn nếu như bạn chỉ tập mà dưới 6 rep ấy, có nghĩa là bạn tập cầm tạ rất là nặng ấy, thì có khả năng cao là bạn sẽ dễ gặp chấn thương hơn đâu. Tuy nhiên điều này nên cái việc mà tập dưới việc 6 rep với mức tạ nặng ấy thì các bạn nên làm nếu như bạn có mục tiêu là để bạn tập để phát triển sức mạnh, nếu để đi thi đấu hoặc là vì sở thích nếu bạn muốn phát triển sức mạnh thôi. Vâng, vậy là chúng ta xong phần đầu tiên của video ngày hôm nay rồi. Như vậy các bạn đã biết là phải tập bao nhiêu, thế nào tập một set, đúng không? Và một set bao nhiêu rep, đúng không? Và phần tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu là vậy trong một tuần chúng ta cần tập bao nhiêu set nhé. Để cơ bắp có thể phát triển mặt hypertrophy ấy, thì cái cường độ tập luyện hay cái volume ấy đóng một vai trò vô cùng quan trọng. Thì để hiểu về cái tầm quan trọng của cái volume thì cái việc phát triển về hypertrophy của cơ bắp ấy, thì chúng ta hãy nhìn vào graph dưới đây có thể hiểu thêm nhé. Cái sự phát triển của cơ bắp về mặt hypertrophy ấy nó sẽ phụ thuộc rất nhiều vào cái volume. Đấy. Khi chúng ta tăng cái volume lên ấy, thì cơ bắp sẽ phát triển về mặt hypertrophy và đến mức nào đó nó sẽ dừng lại ở một cái điểm stable như thế. Đấy, và sau đó cơ bắp sẽ giảm dần về mặt hypertrophy. Đấy, thì cái mức giảm dần về mặt hypertrophy của cơ bắp này ấy, là do là các bạn đang tập luyện với cường độ quá nặng đến nỗi mà cơ bắp không kịp hồi phục ấy, từ đó về mặt hypertrophy sẽ giảm dần thôi. Đấy, vậy để phát triển về mặt hypertrophy ấy, chúng ta nên tập rơi vào cái khoảng thẳng tắp này. Vậy thì chúng ta đã biết là chúng ta phải nên tập là cái volume rơi khoảng đấy, đúng không? Tuy nhiên là bây giờ theo định nghĩa volume của chúng ta vừa rồi ấy thì là số set nhân số rep nhân số lượng tạ, đúng không? Thì chúng ta ghi chép thấy nó rất là cực, đúng không? Vậy nên trong quá trình thực tế ấy, người ta sẽ record là cái top set. Thì cái top set ở đây nghĩa là gì? Thì cái top set đấy ấy, là cái set và tập tạ nặng, có nghĩa là trên 70% với mức 1RM của các bạn ấy. Có nghĩa là các bạn tập top set là không tính những cái set mà bạn tập khởi động luôn nhá, được chưa? Thì trong một tuần ấy các bạn chỉ tập khoảng từ 10 đến 20 top set thôi. Thì đây là một con số kinh nghiệm của rất nhiều mọi người sử dụng rồi. Đấy. Thì đối với người bình thường với tập ấy thì chúng ta hãy bắt đầu việc là 10 top set mỗi tuần. Đấy, sau đó khi cơ thể chúng ta quen dần rồi chúng ta dần tăng lên khoảng 12 top set hoặc 15 top set các thứ. Miễn sao các bạn rơi vào khoảng từ 10 đến 20 top set một tuần là được. Đó. Ok, vậy là chúng ta biết 10 top set mỗi tuần rồi, đúng không? Thì 10 cái top set này sẽ cho một nhóm cơ chính của các bạn trên cơ thể. Vậy câu hỏi đặt ra ở đây là nhóm cơ chính của chúng ta trên cơ thể là những nhóm cơ chính nào? Thật ra trên cơ thể chúng ta sẽ có nhóm cơ chính sau đây. Chúng ta sẽ có ngực, lưng, bông đùi này, gân kheo, bụng, bắp chuối đó, và vai. Thì ngoài ra còn nhóm cơ nhỏ khác như là tricep, bicep và rear side and frontal. Được chưa? Thì đối với những nhóm cơ chính kể trên ấy thì chúng ta nên tập từ 10 top set mỗi tuần, được chưa? Và những nhóm cơ nhỏ khác chúng ta chỉ tập thêm là 4 đến 8 top set thôi. Cái lý do tại sao cái lượng những nhóm cơ nhỏ này chúng ta chỉ tập 4 đến 8 top set thôi là bởi vì khi chúng ta tập những nhóm cơ lớn của cơ thể chúng ta ấy là những cái nhóm cơ nhỏ nhỏ kia đã bị tác động vào rồi. Đó. Vậy khi tập đến nhóm cơ nhỏ chúng ta chỉ cần thêm 4 đến 8 top set. Thì cái đoạn 4 đến 8 top set cho nhóm cơ nhỏ ấy thì chúng ta nên tập những bài isolation để ăn vào đúng cái nhóm cơ nhỏ đấy thôi. Thì ví dụ như bài tập về tricep chẳng hạn thì chúng ta có bài là pull down tricep extension. Đó, thì chúng ta đã biết là trên cơ thể chúng ta đã có nhóm cơ nào rồi đấy. Thì chế độ tập luyện của chúng ta để phát triển cơ bắp ấy, chúng ta nên phát triển đều tất cả các nhóm cơ. Thì sau đó thì mục tiêu của các bạn chúng ta có thể phát triển những cơ bắp mà các bạn muốn. Được chưa? Tuy nhiên dù các bạn có tập phát triển vào cơ bắp này thì các bạn cũng nên tập mà cái số lượng top set đấy nó rơi vào cái khoảng mình vừa nói ở trên, đó chính là 10 đến khoảng 20 top set mỗi tuần. Ok, vậy là chúng ta đi xong 2 phần của video ngày hôm nay rồi. Thì bây giờ chúng ta hãy cùng tổng kết lại mọi thứ để các bạn dễ hình dung nhé. Thì đầu tiên chúng ta nên tập số tạ với khối lượng rơi vào khoảng từ 70% của mức 1RM của các bạn. Bởi vì tập với mức tạ như thế này sẽ phát triển về cơ bắp của các bạn cả hypertrophy cũng như về mặt sức mạnh. Được chưa? Và thứ hai, các bạn nên tập một set và số rep sẽ được khoảng từ 3 đến 4 rep inner tank. Đấy, và điều thứ ba, khi các bạn áp dụng hai yếu tố trên mình vừa kể đấy, thì một set của bạn sẽ rơi từ khoảng từ 6 đến 15 rep. Được chưa? Thì các bạn hãy tập
với mức tải nhẹ với mức 15 rep để các bạn tập để khởi động nhóm cơ của các bạn. Và nếu các bạn có mục tiêu là để phát triển cơ bắp, nhằm phát triển sức mạnh để có thể đi thi ấy, thì các bạn thể cân nhắc cái việc là tập mức tạ rất là nặng với mức là dưới 6 rep. Và cuối cùng mình muốn nói là hãy bắt đầu tập với con số top set rơi khoảng 10 đến 20 top set mỗi tuần cho một nhóm cơ chính và 4 đến 8 top set cho các nhóm cơ nhỏ liệt kê ở phía trên. Đối với các bạn mới bắt đầu ấy, thì con số 10 top set cho mỗi nhóm cơ chính là một con số rất là hợp lý rồi. Vâng, vậy là chúng ta đến hồi kết của cái video ngày hôm nay rồi. Thì trong video sắp tới của mình sẽ nói kỹ hơn về cách các bạn phân bổ cái top set này thành các buổi. Như vậy các bạn sẽ biết là trong một tuần bạn sẽ tập bao nhiêu buổi, và trong một buổi đó các bạn sẽ biết là top set bạn nghỉ bao lâu và cách các bạn thở sau khi tập luyện. Đấy, thì các bạn hãy cùng chú ý đón xem nhé. Vâng, và nếu các bạn có câu hỏi gì thì các bạn hãy comment ngay ở dưới đây để mình có thể giải đáp các thắc mắc của các bạn nhé. Và như thường lệ, cái content mà mình nói trong buổi ngày hôm nay ấy, nó sẽ được ghi chép lại trong cái file doc dưới đây, và các bạn có thể click vào để xem và đọc thêm nhé. Và cuối cùng, đừng quên like trước video này và subscribe channel của mình nếu thấy video này có ích. Mình rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian để xem video này của mình. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong video sắp tới nhé.